55 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đã 55 năm sau ngày Bác ra đi và nhìn lại bản di chúc của người, có thể thấy rõ việc đào tạo thế hệ đoàn viên thanh niên vừa hồng vừa chuyên là một trong những nội dung được Chủ tịch Hồ Chí Minh coi trọng. Đó là những người vừa có đức và có tài để gánh vác trọng trách lớn, đưa Việt Nam sánh vai với các cường quốc Nam Châu như Bác Hồ hằng mong ước. Di huấn của người đến nay vẫn vẹn nguyên tính thời sự, là kim chỉ nam cho các thế hệ thanh niên kế thừa, phát triển. Chúng ta phải quyết tâm đánh giặc Mỹ đến thắng lợi hoàn toàn. Câu nói trong di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tiếp thêm sức mạnh cho phong trào yêu nước của học